Nội trong tôi là chốn đi qua, là cầu Long Biên, là ga Hàng Cỏ. Tôi theo mẹ đi tàu lên lúc nhỏ. Bên bờ hồ tôi nhớ có kem que. Nếu Hà Nội được ví như trái tim của Việt Nam thì Hồ Hoàn Kiếm chính là viên ngọc quý giữa lòng thành phố. Vẻ đẹp bình yên thơ mộng của mặt hồ trong xanh và những hàng cây dợp bóng là những gì người ta thường nhắc về nơi này. Hôm nay các bạn hãy cùng mình dạo quanh một vòng Hồ Hoàn Kiếm để cảm nhận được hết vẻ đẹp của hồ khi vào thu nha. Mùa thu là thời điểm đẹp nhất trong năm, với không khí mát mẻ, trong lành, thích hợp để các bạn có thể lên hồ ngắm cảnh và lưu giữ lại những bức ảnh ý nghĩa nhất. Phía bên kia hồ là bưu điện của Hà Nội, hay còn gọi là bưu điện của Hồ Gươm. Xung quanh hồ thì có rất nhiều người dân và du khách đi dạo bộ và chụp ảnh. Hồ Hoàn Kiếm còn được gọi là Hồ Gươm, là hồ nước ngọt tự nhiên nằm ở phường Hoàn Kiếm. Hồ có diện tích khoảng 12 ha. Tên gọi Hồ Hoàn Kiếm xuất hiện vào đầu thế kỷ 15, gắn liền với truyền thuyết vua Lê Lợi trả gươm thần cho rùa vàng. Tháp rùa nằm ở trung tâm Hồ Hoàn Kiếm. Tháp được xây dựng từ giữa năm 1884 đến tháng 4 năm 1886. Trên gò rùa chịu ảnh hưởng của kiến trúc Pháp, tháp hình chữ nhật. Tên hồ còn được lấy để đặt cho một phường trung tâm của Hà Nội, đó là phường Hoàn Kiếm, và là hồ nước duy nhất của phường này cho đến ngày nay. Xung quanh hồ có rất nhiều cây xanh và hoa tươi. Có những cây cổ thụ hàng trăm năm tuổi như vươn mình ra giữa mặt hồ. Với bầu trời xanh ngắt cao vợi, ánh nắng hoe vàng, những cơn gió heo may chớm lạnh, những chiếc lá vàng rơi, mặt hồ gợn sóng, Hà Nội bỗng chốc trở nên lãng mạn và dịu dàng sau khi tạm biệt cái nắng oi bức của mùa hè. Đây là tháp Hòa Phong, trên bờ hướng đông hồ là di tích còn sót lại của chùa Báo Ân, được xây dựng năm 1898. Tháp cao 3 tầng, cửa theo 4 hướng, đông, tây, nam, bắc. Rất đông các bạn nữ, các nàng thơ, xinh xinh trong những bộ quần áo dài, cùng ekip chụp ảnh của mình để lưu giữ lại những khoảnh khắc đáng nhớ nhất. Những bông hoa cúc vàng đang khoe sắc dưới ánh nắng mùa thu. Có cả những người dân, du khách tập thể dục chạy bộ xung quanh hồ. Nhắc đến mùa thu là nhắc đến cúc vàng hay cúc họa mi. Sau khi đi bộ xung quanh hồ, một số người mỏi chân đã ngồi nghỉ ngơi trên vỉa hè, ghế đá hay dưới những tán cây cổ thụ xanh mát. Những cây đa có tuổi đời hàng trăm năm tuổi, một Hà Nội vừa đẹp, vừa cổ kính, vừa tấp nập mà vẫn mang nhịp sống của hiện đại. Nhiều loại hoa được mang từ Đà Lạt về trồng ở đây, cẩm tú cầu, nên 4 mùa quanh năm trên hồ lúc nào cũng có hoa nở. Đặc biệt là vào các dịp lễ mùng 2 tháng 9 hay Tết Nguyên đán, hoa hồng, thược dược, đồng tiền, cúc Nam Phi hay cẩm tú cầu được trồng để tạo nên không gian thơ mộng, thu hút khách tham quan. đối diện bên kia đường là tượng vua Lý Thái Tổ. Nằm trong vườn hoa Lý Thái Tổ với hình tượng vua Lý Thái Tổ tay phải cầm chiếu rời đô, tay trái chỉ xuống nơi định đô. Bức tượng được khánh thành năm 2004 để kỷ niệm 50 năm giải phóng thủ đô và chào đón đại lễ 1000 năm Thăng Long Hà Nội. Những quán tạp hóa nhỏ trên bờ hồ, du khách ngồi nghỉ ngơi, uống nước và ăn các thức quà vặt ven hồ Hà Nội. Các quán nước nhỏ tự phát bày bàn ghế nhựa dọc bờ hồ, bán đồ ăn nhanh bao gồm đủ loại như xúc xích, nước ngọt, hoa quả, bánh kẹo, phục vụ khách tham quan và du lịch. Những người ngồi vẽ tranh chân dung. Nếu bạn muốn sở hữu một bức tranh chân dung đẹp và ấn tượng thì Hồ Hoàn Kiếm là địa điểm không thể bỏ qua. Các du khách Tây đang thích thú chụp ảnh bên bờ hồ. Trên gương mặt ai cũng hiện lên nét hồ hởi, phấn khởi, tò mò, xen lẫn cả thích thú khi được khám phá Hà Nội. Dọc bờ hồ, các dãy ghế đá được sắp xếp một cách cẩn thận, ngay ngắn và khoa học, phục vụ cho người dân và du khách ngồi nghỉ ngơi, thư giãn và tắm nắng. Du khách như được tắm mình trong một không gian thiên nhiên với những thảm thực vật xanh mướt mọc bên bờ hồ. Ở đây có một đôi bạn trẻ đang nắm tay nhau dạo trên hồ. Khung cảnh ở Hồ Hoàn Kiếm thật lãng mạn và trữ tình.
Bạn đã bao giờ thắc mắc vì sao mặt nước Hồ Gươm lúc nào cũng có màu xanh lục tự nhiên không? Đó là do các chủng tảo lục, còn gọi là vi tảo, đặc biệt là loại tảo sừng quý hiếm, phát triển với số lượng lớn. Màu xanh này cũng tạo nên tên gọi lục thủy cho hồ trước đây. Tuy không phải là hồ nước lớn nhất trong thủ đô, song Hồ Hoàn Kiếm đã gắn liền với cuộc sống và tâm tư của nhiều người. Hồ nằm ở trung tâm một quận với những khu phố cổ chật hẹp, đã mở ra một khoảng không đủ rộng cho những sinh hoạt văn hóa bản địa. Hồ có nhiều cảnh quan đẹp và hơn thế hồ gắn liền với lịch sử là biểu tượng của khát khao hòa bình. Do vậy nhiều nhà văn nghệ sĩ đã lấy hình ảnh Hồ Gươm làm nền cho các tác phẩm của mình. Hồ cũng là nguồn cảm hứng cho nhiều nhà nhiếp ảnh, nhà văn, nhà thơ sáng tác. Có một số bạn mang cả vali đồ nghề đến để phục vụ cho việc chụp ảnh, hóa trang và ghi hình. Có rất nhiều xe đạp hoa mùa thu với đủ sắc màu của các cô chú ven đường cho du khách thuê để chụp ảnh. Ở đây lại có một nhóm người đang ngồi vẽ tranh chân dung. Nếu bạn là người yêu mỹ thuật và đam mê khám phá thì hãy thử sức một lần cầm bút lên đây ngồi vẽ thử nha, sẽ rất thú vị đấy. Đây là lối vào cổng để lên cầu Tây Húc và đền Ngọc Sơn. Có một hàng nón lá với đủ loại được bày bán ở khu vực ngoài cổng, được đông đảo khách du lịch yêu thích và tìm mua. Các bạn nhớ mua vé ở khu vực ngoài cổng, rồi lên cầu Thê Húc ngắm cảnh bình minh rực nắng hay hoàng hôn lãng mạn và viếng đền Ngọc Sơn linh thiêng để cầu an. Đây là tháp bút trên bờ hướng đông bắc hồ, được xây dựng từ năm 1865. Tháp gồm 5 tầng. Trên đỉnh là tượng trưng cho ngòi bút đối lên trời xanh. Trên thân tháp thì có khắc 3 chữ Tả Thanh Thiên, có nghĩa là viết lên trời xanh. Và tầng thứ 3 của tháp thì có khắc một bài bút tháp chí. Bên cạnh tháp bút là đài nghiên, là phần không thể thiếu của tháp bút. 3 chân kê nghiên là hình tượng 3 con cóc. Trên thân nghiên có khắc một bài minh gồm 64 chữ Hán. Du khách đang đứng đợi để mua vé. Bên kia là cầu Thê Húc, lối dẫn lên cổng đền Ngọc Sơn, do danh sĩ Nguyễn Văn Siêu xây dựng năm 1865. Tên của cầu có nghĩa là nơi đậu ánh sáng mặt trời buổi sáng sớm. Đến với Hồ Hoàn Kiếm, bạn có thể ngắm nhìn tháp rùa uy nghi, dạo bước trên cầu Thê Húc sơn sơn đỏ thiếc hay viếng đền Ngọc Sơn linh thiêng để cầu an. Ngoài ra vào mỗi tối thứ 6, thứ 7 và chủ nhật hàng tuần, đây còn là nơi diễn ra nhiều hoạt động vui chơi giải trí của người dân thủ đô. Những chiếc xích lô nối đuôi nhau chờ khách trên bờ hồ, người đi dạo bộ, người bán hàng rong, người lại đang đứng nói chuyện với bạn bè. Đền Bà Kiệu trên bờ hướng đông bắc hồ được xây dựng từ thời Lê Trung Hưng, là một di tích hoàn chỉnh, nhưng do việc mở đường nên đã tách làm 2 phần. Tam quan ở sát bờ hồ, còn đền thờ ở phía bên này đường. Tọa lạc theo hướng nam, tam quan và đền thờ đều có kiến trúc 3 gian xây cạnh, lập mái ngói ta. Ngôi đền thờ 3 vị nữ thần là Liễu Hạnh Công Chúa, Đệ Nhị Ngọc Nữ và Đệ Tam Ngọc Nữ. Quảng trường Đông Kinh Nghĩa Thục sau khi tòa nhà Hàm Cá Mập được phá rỡ, tọa lạc tại vị trí đắc địa, là điểm giao thoa của 5 con phố nổi tiếng. Quảng trường thường được lựa chọn để tổ chức các sự kiện quan trọng trong năm, trở thành một trong các địa điểm vui chơi ở trung tâm Hà Nội, thu hút đông đảo người dân địa phương và du khách tìm đến giải trí, check-in. Các gánh hàng rong bày bán đồ lưu niệm trên bờ hồ được đông đảo khách du lịch yêu thích và tìm đến để mua vài món đồ làm kỷ niệm. Nhà hát múa rối nước Thăng Long là nhà hát duy nhất Việt Nam giữ kỷ lục châu Á biểu diễn múa rối nước liên tục 365 ngày trong năm. Những cánh hàng hoa với đủ sắc màu ở trên bờ hồ. Lên hồ, lên phố mình quay những Du khách đi dạo bộ và tắm nắng xung quanh hồ. Nhiều khách Tây từ khắp nơi trên thế giới đã về thủ đô du lịch và sinh sống tại đây. Hồ Hoàn Kiếm còn là chứng nhân lịch sử trong những thời khắc quan trọng nhất của nhiều cặp đôi, khi lựa chọn nơi đây là địa điểm chụp hình cưới và lưu giữ lại những khoảnh khắc hạnh phúc và ý nghĩa nhất trong cuộc đời. Quán cà phê Đinh nằm trên phố Đinh Tiên Hoàng, hàng chống Hoàn Kiếm, Hà Nội. Các quán hàng ăn vặt, hoa quả được bày bán trên hồ. Nằm ngay sát cạnh hồ Gươm, nhà Thủy Tạ là một công trình kiến trúc cổ gần 100 tuổi,
có hình dáng giống như một con thuyền neo đậu bên hồ ngay đầu phố Lê Thái Tổ. Tòa nhà được xây dựng uốn cong theo mép bờ hồ, dài khoảng hơn 50 mét với diện tích khoảng 600 mét vuông. Bánh rán phố cổ trên bờ hồ với đủ loại, từ bánh mật, bánh đường, bánh tiêu. Ôi, tòa nhà hoa giấy đẹp thế. Tòa nhà kiến trúc Pháp màu trắng với rất nhiều hoa giấy bao quanh, các nhà hàng, dịch vụ tiện ích xung quanh hồ. Thật không quá khi nói rằng Hà Nội chính là điểm đến du lịch lý tưởng bậc nhất của Việt Nam. Một số bạn trẻ đang đứng xem menu và xếp hàng mua kem Thủy Tạ. Ra đời từ năm 1958, thương hiệu kem Thủy Tạ gắn liền với nhà hàng Thủy Tạ bên bờ hồ Hoàn Kiếm. Được biết đến như một thương hiệu lâu đời, kem Thủy Tạ không chỉ là món ăn mà còn là một phần ký ức nhiều đắt cắt của Hà Nội trong những năm tháng đã qua. Kem Thủy Tạ không chỉ là món ăn mà còn là biểu tượng của sự thanh lịch, nhẹ nhàng và sâu lắng, những điều làm nên bản sắc của Hà Nội. Thủy Tạ được khởi công xây dựng năm 1937 trên nền tảng vọng đình thời chúa Trịnh Sâm, nằm ở mép hồ hướng Tây Bắc, là một loại hình kiến trúc đặc sắc trong kiến trúc cổ của Việt Nam và là địa điểm thưởng ngoạn không gian hồ. Nhà Thủy Tạ được thiết kế theo kiểu Á Đông với mái cong cong và hệ thống cột trụ tròn thả chân xuống mặt hồ rất lãng mạn. Từ đây có thể nhìn thấy hoàn cảnh hồ bao gồm đền Ngọc Sơn và tháp Sùa. Điểm độc đáo của thiết kế nhà Thủy Tạ đó là công trình được xây dựng theo đường cong tự nhiên của hồ Gươm. Toàn bộ kiến trúc nhà Thủy Tạ thể hiện nét đẹp Việt Nam và những câu chuyện cổ tích của làng hồ. Đây là nơi du khách thích thú đắm mình trong khung cảnh êm đềm khoáng đạt ngay giữa lòng một Hà Nội nhộn nhịp và đổi thay từng ngày. Trải qua gần 100 năm, nhà Thủy Tạ vẫn là một trong các công trình kiến trúc ấn tượng bên hồ Gươm, là hình ảnh quen thuộc của người Hà Nội cũng như rất nhiều du khách nước ngoài. Sau khi đi bộ một vòng hồ đã thấm mệt thì mình đã ngồi nghỉ tại đây với một số người vừa lạ, vừa quen, vừa thân thương lại vừa gần gũi, không còn khoảng cách giữa người với nhau, cảm giác như được chữa lành tâm hồn sau những bế tắc mệt mỏi, áp lực của công việc, cuộc sống. Mỗi người đều mang trong mình một câu chuyện riêng, nhưng khi đến đây đều có chung một tình yêu với Hà Nội, với thủ đô ngàn năm văn hiến. Nhà thơ Á Nam Trần Tuấn Khải có viết: rủ nhau xem cảnh Kiếm Hồ, xem cầu Thế Húc, xem chùa Ngọc Sơn, đài nhiên tháp bút chưa mòn, hỏi ai gây dựng nên non nước này. Hàng ngày trên bờ hồ có rất nhiều bức tranh của các bạn trẻ từ khắp mọi miền Tổ quốc mang đến triển lãm để du khách có cơ hội được hiểu hơn về đất nước và con người Việt Nam. Nhà hàng Lục Thủy mang trong mình tâm niệm bồi đắp một không gian văn hóa Việt, nơi giao thoa giữa nét truyền thống và hiện đại. Lục Thủy Citizen Lounge sẽ đem đến trải nghiệm ẩm thực đa dạng, thức uống hoàn hảo, dịch vụ chuyên nghiệp và một tinh thần khoáng đạt để khách hàng yên tâm thưởng thức và tận hưởng trọn vẹn vị Hà Thành. Điểm đến cuối trong hành trình khám phá hồ Hoàn Kiếm của mình là kem Tràng Tiền tại số 35 Tràng Tiền, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội. Kem Tràng Tiền được thành lập năm 1958. Tên gọi cũng chính là nơi đầu tiên kem được bán và sản xuất, đó chính là Tràng Tiền. Từ đó tới nay, trải qua bao thăng trầm cùng sự phát triển của thời đại, kem Tràng Tiền vẫn đang tồn tại và tiếp tục phát triển tại số 35 Tràng Tiền, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội. Đi qua bao năm tháng, kem Tràng Tiền đã trở thành biểu tượng gắn liền với ký ức của những người con hướng về Hà Nội. Có câu nói phi thực kem Tràng Tiền bất thành người Hà Nội. Kem ở đây có 5 loại là kem tươi, kem ốc quế, kem que, kem xôi và kem hộp, cùng 8 vị: cốm tươi, khoai môn, đậu xanh, dâu tây, cacao, dừa, trà xanh và sầu riêng. Mình có mua một kem ốc quế vani và một kem que sô-cô-la để thưởng thức. Mình mời tất cả các bạn ăn kem với mình nha. Kem Tràng Tiền, món ngon chứ danh của Hà Nội, nổi tiếng gần xa. Các thức quà vặt được bày bán bên đường, nào là cốm, nào là hoa quả dầm, đặc biệt là sấu chín, đặc trưng của mùa thu Hà Nội. Những gánh hàng rong bên vỉa hè phản ánh cuộc sống mưu sinh của những người dân lao động ở đây. Mình đang trên đường ra chỗ gửi xe, đi qua siêu thị Tràng Tiền. Tràng Tiền Plaza, trung tâm mua sắm sang trọng đầu tiên tại Việt Nam, nơi quy tụ những thương hiệu nổi tiếng hàng đầu thế giới.
Nếu có cơ hội du lịch đến Hà Nội, các bạn nhớ đến Hồ Hoàn Kiếm, ăn kem Tràng Tiền và đi siêu thị Tràng Tiền Plaza để trải nghiệm. Các bạn nhớ đăng ký kênh, like và share để nhận được những video mới nhất của mình nha. Xin chào tất cả các bạn.